Tôi chưa bao giờ nghĩ rằng đám thây ma thực sự bùng nổ. Và 4 cô gái trong phòng ngủ của chúng tôi. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tất cả đều được trùng sinh trước 5 giờ khi thây ma bùng phát. Kiếp trước, chúng tôi hỗ trợ lẫn nhau trong cuộc đấu tranh cuối cùng, nhưng vẫn biến thành thây ma. Sống lại, chúng tôi nhất định phải cố gắng sống đến 100 tuổi. Tôi mở mắt ra, phát hiện lúc này đang nằm trên giường trong phòng ngủ của trường đại học. 3 người bạn cùng phòng khác cũng chậm rãi mở mắt ngồi dậy. Chúng tôi 4 cái mắt to trừng mắt nhỏ một lúc sau. Chắc chắn là chúng tôi đã trùng sinh. Bây giờ là 10 giờ sáng, 5 tiếng nữa thị trường biến thành thây ma. Điều đầu tiên chúng tôi nghĩ đến là về nhà. Nhưng chúng tôi đều là người ngoại tỉnh, cho dù bây giờ mua vé cũng không kịp. Kiếp trước, chúng tôi trốn thoát bằng cách ăn trong nhà hàng. Nhưng vì thiếu thức ăn và nước uống nên cuộc sống vô cùng khó khăn. Sau đó để sống sót bước lên con đường sinh tồn. Chạy trốn vẫn không thoát khỏi số phận bị cắn chết. Lúc này tôi đưa ra ý kiến. Chúng tôi trú ẩn an toàn tại chỗ. Có thể kiên trì bao lâu thì kiên trì bấy lâu. Minh Minh gật đầu. Tôi đồng ý. Nhưng chỉ có cửa phòng của chúng ta rất mỏng, không thể chống lại thây ma. Và chúng tôi cũng không có nhiều tiền. Làm sao mua vật tư? Trung gia cũng lo lắng xông lên nói. Giờ chỉ còn 5 tiếng. Thuê nhà rồi mua vật tư chắc chắn là không kịp. Tôi nhìn phòng ngủ, sau đó mở một bức tường. Bên cạnh là phòng hoạt động. Chúng ta có thể để đồ bên cạnh trước. Bức tường này không phải là tường chịu tải, sau này mở trên tường là có thể đi qua. Về vấn đề an toàn, đến chợ vật liệu xây dựng mua gỗ và dụng cụ về. Chúng tôi tự ra cố cửa ra vào và cửa sổ. Chúng ta đều là những người sống sót còn lại. Biết nhanh nhất hiện nay, đây là cách dễ nhất để thực hiện. Khi chúng tôi thảo luận, chỉ có Từ Mộng Hàm im lặng. Bởi vì cậu ấy có thai, Từ Mộng Hàm mang thai. Điều này khiến tất cả chúng tôi đều bất lực. Xin lỗi, tôi không thể liên lụy các cậu nữa. Kiếp trước, cảm ơn các cậu đã chăm sóc. Tôi sẽ chuyển tiền cho các cậu. Sống tốt. Kiếp sau tớ nhất định sẽ báo đáp ân tình của các cậu. Tôi nằm mơ mơ lấy cô ấy. Sống cùng nhau sống, muốn chết cùng nhau chết. Đúng vậy. Đời trước khổ như vậy chúng ta đều chịu đựng. Đời này chúng ta tính toán trước, chắc chắn sẽ tốt hơn. Mộng Hàm, đừng sợ. Đối mặt với sự thuyết phục của Tiết Minh Minh và Trung gia, Từ Mộng Hàm cũng bắt đầu dần dần tâm trạng ổn định lại. Chúng tôi biết những lo lắng và sợ hãi của cậu ấy, nhưng chúng tôi không thể lãng phí thời gian. Lo lắng về tương lai, bước đầu tiên chúng tôi phải làm là kiếm tiền. Bình thường tiền tiết kiệm mà cha mẹ cho đều lấy ra, thẻ tín dụng và nền tảng cho vay cũng tùy tiện mượn. Nửa tiếng, chúng tôi có 83.000 đô la. Chúng tôi lập tức chia ra. Minh Minh đi chợ vật liệu xây dựng để mua vật liệu và công cụ và một số vũ khí. Tôi và Trung gia phụ trách đồ dùng sinh hoạt. Tôi liên hệ với nhân viên giao hàng để xin 50 thùng nước tinh khiết. Trong khi đó, Trung gia cũng đặt hàng trên mạng các loại thực phẩm có thể bảo quản lâu dài, nhưng thứ này sẽ được vận chuyển đến đây. Có thể giảm bớt rất nhiều gánh nặng cho chúng tôi. Mộng Hàm, cậu cứ ở trong phòng ngủ, đừng rời đi. Sạc đầy tất cả máy tính của chúng tớ. An toàn của chúng tớ nhờ cả vào cậu đấy. Chúng tôi dùng phương pháp này để giữ Từ Mộng Hàm lại. Từ Mộng Hàm cuối cùng cũng gật đầu. Các cậu yên tâm đi. Tôi sẽ làm tốt. Bên ngoài trường học có một siêu thị lớn. Tôi và Trung gia kéo vali về phía trước. Bây giờ trong kỳ thi chính thức, học sinh không thi, xem lại ở thư viện. Chúng tôi sẽ gọi cho bố mẹ trên đường đi, nói với họ là có chuyện khẩn cấp. Hãy để họ nhanh chóng về nhà. Nhưng cha mẹ không tin lời chúng tôi. Chúng tôi không giải thích được, chỉ có thể nói với họ nhiều lần. Nếu phát hiện nguy hiểm vào khoảng 3 giờ chiều, đừng bao giờ chạy xung quanh, tìm một chỗ trốn đi. Sau khi nói với bố mẹ, chúng tôi cũng đến siêu thị. Chúng tôi đi mì gạo trước, khu vực thực phẩm đóng gói dầu và chân không, chuyển bao nhiêu cũng được. Lần thứ 2 chúng tôi đến khu vực nhiên liệu, lấy tất cả các hộp rắn. Tổng cộng đóng gói 4 cái vali kéo về. Khi trở về phòng ngủ, người đưa nước cũng đến, đang chuyển từng thùng nước lên phòng hoạt động tầng 4. Di tổng quản nhìn nhiều nước như vậy mặc dù nghi ngờ, cũng may không hỏi thêm gì. Lần thứ 3 đi siêu thị, chúng tôi mua kem đánh răng, đồ lót băng vệ sinh, túi lọc rác ấm đun nước, chất khử trùng, những thứ liên quan đến vệ sinh như khẩu trang. Mua xong những thứ này đã là 11 giờ rưỡi sáng rồi. Minh Minh cũng trở về từ chợ vật liệu xây dựng. Chúng tôi cùng nhau chuyển vật liệu và dụng cụ đến phòng ngủ. Lúc này dì tổng quản cuối cùng cũng không nhịn được hỏi. Các em mua những thứ này làm gì? Dì ơi, khoa kiến trúc của chúng tôi có công việc mô hình. Có thể làm mẫu, nhưng không thể dùng thiết bị điện công suất cao.
Tôi sẽ thu lại đấy. Chúng tôi liên tục gật đầu, đồng thời giấu hộp dụng cụ chứa máy khoan điện phía sau. Đồ ăn đặt trên mạng cũng liên tục được gửi đến. Điều này cũng thu hút sự chú ý của một số bạn học. Họ chen chúc trước cửa nhà chúng tôi để xem. Một trong những bạn học hỏi tôi: Tiểu Linh, các cậu không đi ôn thi còn làm gì vậy? Tôi nhìn từng khuôn mặt trẻ trung của họ, nghĩ đến không lâu sau, Hoshi bị nhiễm thành thây ma. Trong lòng không khỏi chua xót, thế là mơ hồ nói: lo lắng về trường hợp khẩn cấp nào sẽ xảy ra. Các bạn cũng nhanh chóng mua chút đồ tích trữ đi, lát nữa đừng chạy lung tung. Các con lơ quá. Sao có thể có trường hợp khẩn cấp? Sáng mai còn có thi nữa. Tôi không muốn bị thi lại đâu. Chúng tôi mặc dù biết điều gì sẽ xảy ra, nhưng chúng tôi không có khả năng thay đổi điều đó. 12 giờ chúng tôi lấy kiểm tra xem danh sách còn thiếu gì, thì đến siêu thị bổ sung những gì còn thiếu. Khi ra khỏi siêu thị, tôi thấy cửa hàng xe máy bên cạnh. Thế là lại vào mua 4 cái mũ bảo hiểm và 4 bộ găng tay quần áo chống mài mòn. Sau khi hết thức ăn và nước uống, chúng ta phải ra ngoài tìm thức ăn. Những điều này có thể giúp ở một mức độ nhất định, giảm khả năng chúng ta bị nhiễm bệnh do vết cắn. Bây giờ là 1:30, chỉ còn 1 giờ nữa là ngày tận thế bắt đầu. Cuối cùng chúng tôi đến cửa hàng mẹ và trẻ sơ sinh và hiệu thuốc, mua sữa bột, quần áo trẻ em và một số sản phẩm khử trùng. Lúc đi, chúng tôi cũng mua nhà vệ sinh cho trẻ nhỏ, để tiện cho vấn đề đi vệ sinh sau này. 2:40, chúng tôi ngồi xe về dưới lầu ký túc xá. Các bạn học đều đi thi rồi. Ký túc xá rất yên tĩnh, chúng tôi mang theo túi đồ lớn túi nhỏ leo cầu thang. Đột nhiên tay tôi nhẹ đi, nhìn lại là một cô gái đi ngang qua giúp tôi nâng lên. Cảm ơn, tôi có thể cầm được. Không sao đâu. Bên cạnh cô ấy còn có một cô gái đang giúp Trung Gia nâng sữa bột. Sao các cậu còn uống sữa bột trẻ em? Cái này không hợp với chúng ta. Cậu có thể mua sữa bột sinh viên đặc biệt. Được rồi, lần sau chúng tôi sẽ đổi. Họ giúp chúng tôi mang đồ lên cầu thang. Lên lầu rồi, tôi thấy họ lên tầng 6. Đó là ký túc xá của khoa kiến trúc. Sau khi chúng tôi cất mọi thứ đi, đóng cửa phòng lại, yên lặng trở về phòng ngủ. Khi chúng tôi đang ở tối 20, chờ đợi ngày tận thế. 3 giờ chiều, những đám mây trên bầu trời bao phủ ánh sáng mặt trời. Một tiếng hét xé toạc bầu trời trên khuôn viên trường. Tiếp theo là tiếng thứ hai, tiếng thứ ba, xem ra tận thế thật sự bùng phát rồi. Từ Mộng Hàm nhanh chóng cuộn tròn trên giường. Chúng tôi gọi về nhà, dặn cha mẹ đừng chạy loạn. Sau đó tôi lấy máy khoan điện ra. Tiết Minh Minh và Trung Gia cũng ngầm hiểu lấy tấm ván gỗ. Hai chúng tôi hợp tác và bắt đầu đặt cửa ra vào và cửa sổ. Vừa đặt cửa sổ xuống một nửa, một tay thì ra. Bây giờ trên cửa sổ là ảnh của bạn học ở phòng ngủ bên cạnh. Cậu ta bị cắn rồi, bên ngoài xảy ra chuyện rồi. Tôi không có chìa khóa, các cậu cho tôi vào trốn một chút đi. Cậu ấy nhìn chúng tôi và nói. Nhưng trên cổ cậu ta đã xuất hiện những sọc đen, đang lan tới não bộ. Tối đa 5 phút, ý thức của cậu ta sẽ biến mất, trở thành một thây ma. Lưu Dĩnh gọi điện thoại cho bố mẹ cậu đi. Cách chia tay tốt nhất lúc này là tạm biệt. Lưu Dĩnh sửng sốt khi nhìn thấy những đường vân bất thường đó, la hét điên cuồng. Cậu ta đang đập cửa nhà chúng tôi. Cho tôi vào. Làm ơn. Chúng tôi chỉ có thể bất lực tiếp tục niêm phong cửa ra vào và cửa sổ. Giọng của Lưu Dĩnh dần dần nhỏ lại, mắt cô ấy đã chuyển sang màu xám, không còn ý thức nữa. Chúng tôi không kịp thương tiếc cho cô ấy, chỉ có thể tiếp tục nhanh chóng đóng chặt cửa hơn. Có thông tin liên quan. Ngày nay cả thế giới đều đang gặp nạn. Chính phủ nhắc nhở mọi người tránh nạn, chờ cứu hộ. Chúng tôi liên lạc lại với bố mẹ. May mà họ vẫn còn sống. Mộng Hàm, bây giờ cậu nhanh chóng liên hệ với Trình Yến thử xem. Từ Mộng Hàm là trẻ mồ côi, gia đình Trình Yến hỗ trợ cậu ấy sống và học tập. Hai người thanh mai trúc mã. Kiếp trước chúng tôi đều liên lạc với gia đình, chỉ có cậu ấy và Trình Yến không liên lạc được. Từ Mộng Hàm hồi phục tinh thần gọi một cuộc điện thoại cho Trình Yến. Lần này bên kia kết nối rồi. Mộng Hàm thông báo tình hình hiện tại và bảo anh ấy hãy tự bảo vệ mình. Sau cuộc gọi, chúng tôi sẽ tiếp tục tận dụng âm thanh ồn ào bên ngoài làm vỏ bọc, bắt đầu đập tường. Nửa tiếng nữa, chúng tôi đập vỡ một cái lỗ mà một người đàn ông có thể đi qua. Sau đó đem cửa phòng hoạt động cũng dùng gỗ ngăn lại. Phòng hoạt động gần hành lang, bên này không có cửa sổ, sẽ không ai phát hiện ra nơi này cất giữ vật tư. Nhưng đây là tầng 4, xác sống không bay. Thứ duy nhất chúng ta phải đề phòng là con người. 7 giờ tối, trong sân trường dần dần yên tĩnh lại. Hầu hết mọi người đều bị nhiễm, vô tri vô giác lang thang. Nhìn ra ngoài, một số ký túc xá vẫn sáng đèn, thỉnh thoảng có tiếng khóc và chửi thề. Tòa nhà này của chúng tôi hình như cũng có người, nhưng vị trí cụ thể tôi không thể xác định được.
Chúng tôi không bật đèn, đóng rèm cửa lại, lặng lẽ sắp xếp đồ tiếp tế. Bây giờ trong phòng ngủ chất đầy đồ đạc. Thường dùng chúng tôi đặt bên cạnh. Những thứ khác đều nhẹ tay nhẹ chân bỏ vào phòng hoạt động. Khi ngủ vào ban đêm, ngoại trừ Từ Mộng Hàm, ba chúng ta thay phiên nhau nắm tay nhau. Mỗi người chúng ta đều có bó và dao trong tay, sẵn sàng ứng phó với tình huống bất ngờ. Ngày hôm sau khi thức dậy, trong không khí đã có mùi thối dữ rồi. Mùi hương này sẽ tiếp tục cho đến khi mùa đông đến. Chúng tôi tiếp tục liên lạc với gia đình. May mà gia đình chúng tôi vẫn còn sống, khuyến khích nhau sống tốt. Đơn giản, sau khi ăn sáng, chúng tôi bắt đầu tắm rửa. Sau đó đặt tất cả các chậu, thùng và các thùng chứa khác chứa đầy nước. Lúc này trong lớp có gửi tin nhắn. Giáo viên đang đếm những người còn sống. Chỉ có 4 người phát biểu trong nhóm, và tất cả đều là con trai. Chúng tôi giữ im lặng. Thảm họa này, khoa kiến trúc của chúng tôi thường có 42 người, chỉ còn lại 8. Giáo viên đã gửi tin nhắn trong nhóm. Đóng cửa sổ lại, yên lặng, lấy nước và sạc điện, chờ cứu hộ. Nhưng chúng tôi biết, trợ giúp rất khó đến, ít nhất là trong vòng nửa năm. Hôm nay là ngày thứ 3 của ngày tận thế. Mất điện, mất nước rồi, chúng tôi sẽ gọi về nhà ngay khi mở mắt. Nhưng lần này bố mẹ tôi không liên lạc được. Có thể là do bên kia không có tín hiệu, cũng có thể tôi không dám nghĩ tiếp. Cầu nguyện là chính là chuyện duy nhất có thể làm. Giống như tôi, không thể liên lạc với người khác, còn có Từ Mộng Hàm. Cậu ấy và Trình Yến tối qua đã cắt đứt tin tức. Chúng tôi chẳng ai nói thêm cái gì, chuẩn bị cho điều tồi tệ nhất, nhưng hãy tiếp tục sống với hy vọng. Ngoài cửa truyền đến tiếng thây ma cào cửa. Tôi nhìn qua khe hở. Trong hành lang có 10 mấy bạn học cũ. Họ đang lang thang từng mảnh. Còn ai còn sống không? Có ai còn sống không? 401.402.403 người bạn phòng 405 gọi. Giọng nói có chút kích động, nghe có vẻ như suy sụp tinh thần. Thây ma sau khi nghe thấy âm thanh toàn bộ hướng bên kia tụ tập. Lúc này yên tĩnh là cách bảo vệ hiệu quả nhất. Nhưng tôi cũng có thể hiểu cậu ấy. Phòng ngủ của cậu ấy hẳn là chỉ có một mình cậu ta. Ngay sau đó giọng nói của cậu ta ngừng lại. Chắc là hắn cũng ý thức được la hét sẽ dẫn đến mất mát. Ngày thứ 4 của ngày tận thế, tín hiệu điện thoại di động cũng hoàn toàn biến mất. Gần trưa, đột nhiên chúng tôi nghe thấy tiếng xe. Chúng tôi nhìn từ cửa sổ, chỉ thấy một chiếc xe tải nhỏ đậu ở tầng dưới. Một cặp thân hình, 2 cha con mạnh mẽ và một phụ nữ trung niên leo lên xe, la hét: "Em đang ở đâu?" Giọng nói này lập tức dẫn đến đám thây ma xung quanh. Nhưng vì chiều cao của chiếc xe, thây ma cũng không làm tổn thương họ. Cô gái 405 mở cửa sổ và khóc vì sung sướng. Hóa ra là gia đình cô ấy đến cứu cô ấy. Cô gái không ngần ngại nhảy xuống. Cha và anh trai cô ấy đã bắt được cô ấy. Tất cả chúng tôi đều ghen tị sau khi nhìn thấy. Lúc này có thể có người nhà bên cạnh. Thật là an toàn. Lúc này thây ma đã rất nhiều rồi. Nếu còn không rời đi thì sẽ không thể đi nữa. Chiếc xe biến mất khỏi tầm nhìn của chúng tôi. Có thể vì động tĩnh này, nhiều thây ma tụ tập lại đây. Đến chiều, có tiếng súng khắp thành phố. Đó là đội cứu hộ. Mọi người lại có hy vọng. Máy bay chiến đấu trên bầu trời liên tục bay vòng quanh. Chúng tôi nhanh chóng trốn vào trong nhà. Bên tai có tiếng đạn quét qua. Tiếng súng dần dần nhỏ lại. Máy bay chiến đấu cũng rời đi. Nhưng những thây ma không bị bắn vào đầu lại đứng lên. Nếu ngay cả đội cứu hộ cũng không thể, người bình thường có thể làm gì? Ngày thứ 5 đến, chúng tôi có tình huống nguy hiểm đầu tiên. Thời kỳ sinh lý của Trung Gia đến sớm. Cậu ấy quấn mình trong chăn, không để hơi thở lộ ra ngoài. Mùa hè đầy mồ hôi. Chúng tôi dùng vải keo để niêm phong khe hở cửa ra vào và cửa sổ. Lại phun nước hoa mùi ngải cứu trong phòng, cố gắng che đi mùi máu. Trung Gia từ trong chăn đi ra. Tôi đứng ở cửa nghe tiếng động bên ngoài. Sắc sống trong hành lang không có bạo loạn. Dưới ban công cũng không có thây ma tụ tập. Chúng tôi đều thở phào nhẹ nhõm. Ký túc xá ngày mùng 6, có một cơn mưa lớn. Trong mưa lớn, lũ thây ma đều đứng yên tại chỗ. Hãy để cho nước nhấn chìm lũ thây ma này. Tôi thấy các bạn học trong lớp và các giáo viên. Mấy ngày trước, giáo viên vẫn đang trong nhóm thống kê số người còn sống, bảo chúng tôi đừng ra ngoài. Nhưng bây giờ anh ta lại là một thây ma. Sao anh ta không ở yên trong phòng? Có vẻ như khi anh ấy gửi tin nhắn cho chúng tôi đã bị nhiễm rồi. Chúng tôi cũng không biết phải làm gì. Điều duy nhất chúng ta có thể làm là trân trọng cơ hội này. Sống tốt. Ngày thứ 10. Có lẽ biết cứu hộ khó tiếp cận. Học sinh còn sống bắt đầu tự cứu mình. Tôi thấy ai đó xẻ khăn trải giường thành vải, buộc vào người. Sau đó từ ban công lật đến ký túc xá khác để tìm đồ tiếp tế. Đột nhiên, tôi thấy ai đó đang theo dõi chúng tôi.
Mặc dù hướng nhìn không phải là phòng ngủ của chúng tôi, nhưng tôi có cảm giác họ đang lên kế hoạch gì đó. Sẽ không là phát hiện chúng ta để đồ trong phòng hoạt động rồi phải không? Chắc là không. Rèm cửa phòng hoạt động chúng tôi đặt xuống rồi. Chắc là do nguồn cung cấp bên kia của họ đã hết. Sau này sẽ đến tìm chúng ta. Nhưng cả hai chúng tôi đều nghĩ họ sẽ không qua được. Mặc dù những ký túc xá này cách nhau chưa đầy 100 mét, nhưng thầy ma thì rất nhiều. Muốn đến bên này gần như là không thể. Ngày thứ 15. Một gói rác rơi từ trên lầu xuống. Chúng ta còn có người sống sót. Tôi lập tức nhớ lại ngày tận thế. Hai cô gái giúp chúng tôi nâng đồ. Có lẽ họ còn sống. Tầng 5, tầng 6 là khoa kiến trúc và khoa xây dựng. Họ sẽ không xuống chứ? Trung Gia có chút lo lắng. Minh Minh liền trấn an. Không sao đâu, mọi người đều là con gái. Cho dù họ muốn cướp. Có 4 người, chúng ta không sợ. Tôi ngẩng đầu lên cẩn thận lắng nghe động tĩnh ở trên. Trên đó rất yên tĩnh. Tôi không biết họ ở phòng ngủ nào. Sau đó, cứ vài ngày lại có một gói rác rơi xuống. Tôi suy ra từ tần số này rằng không có nhiều người ở trên. Phòng ngủ ngày 30. Từ Mộng Hàm bắt đầu có phản ứng. Kỳ lạ, không phải mỗi ngày đều ăn vitamin sao? Làm sao còn có thể như vậy? Chúng tôi mở điện thoại, kiểm tra sách thuốc đã tải xuống trước đó. Mới phát hiện, vitamin không thể thay thế hoàn toàn trái cây và rau củ. Ngược lại, một số người ăn quá nhiều sẽ bị ngộ độc. Nhưng lúc này, chúng ta lấy trái cây và rau củ ở đâu? Khi chúng tôi đang sầu lo, bên kia ban công phát ra tiếng động. Chúng tôi lập tức nín thở không phát ra âm thanh. Tôi cầm dao lên nhẹ tay nhẹ chân đi qua. Minh Minh và Trung Gia cũng cầm vũ khí. Theo sau tôi, mở rèm cửa trước. Tôi thấy một cô gái buộc khăn trải giường trên ban công, đang ngồi trên lan can, đang ngẩng đầu lên và nói chuyện với người ở trên. Tôi đến rồi, hình như ở đây không có thây ma. Cô gái này tôi nhớ rồi. Chính là cô gái đã giúp chúng tôi nâng đồ ngày hôm đó. Họ vẫn còn sống. Cô ấy nhẹ nhàng rơi xuống, trong tay cầm một con dao hoa quả, từng bước đến gần chúng tôi. Hắn dùng búa đập vỡ tấm ván chúng tôi đặt. Mở sau. Khoảnh khắc cô ấy đẩy ra, tôi kéo cô ta vào, đâm dao vào cổ cô ấy. Đừng cử động, mặc dù cô ấy đã từng giúp chúng tôi, nhưng cô ấy đang cầm dao, tôi không được xem nhẹ. Cô ấy bị tôi áp đảo, bỏ dao xuống, giơ tay lên. Tôi chỉ đến để tìm chút gì đó để ăn, không có ác ý. Tôi cầm dao là để đối phó với thây ma. Tôi đá con dao của cô ấy ra. Thực ra bây giờ tôi cũng rất mâu thuẫn. Cô ấy đã tìm thấy chúng tôi, và cô ấy đã nhìn thấy nguồn cung cấp của chúng tôi ở đây. Chỉ cần cô ấy hét một tiếng, chúng tôi sẽ là mục tiêu. Bây giờ giết cô ta là cách an toàn nhất. Nhưng tôi chưa từng giết ai, tôi không xuống tay được. Và cô gái này trông không giống một kẻ nói dối. Minh Minh và Trung Gia cũng vậy. Tất cả đều do dự nhìn tôi. Tôi nhớ các cậu. Lần trước mua rất nhiều sữa bột. Thật tuyệt khi các cậu còn sống. Tôi tưởng mọi người đã chết. Cuối cùng tôi cũng buông được con dao trong tay. Cô gái này trông cũng không đáng sợ lắm. Khi tôi chĩa dao vào cậu ta, cậu ấy còn nói các cậu còn sống thật tốt quá. Chúng tôi cho cậu ta ít thức ăn, đang định cảnh báo cậu ta đừng quay lại. Cậu ta mở miệng trước. Tôi sẽ không muốn làm phiền các cậu đâu. Bây giờ tôi nhờ bạn cùng phòng gửi của Việt Quất và tranh xuống. Có lẽ cậu có thể sử dụng nó. Chúng tôi cứ tưởng cậu ta nói dối. Không ngờ bạn cùng phòng của cậu ta thật sự dùng túi nhựa đưa xuống hơn 20 của Việt Quất và 2 của tranh nhỏ. Đây là do chúng tôi tự trồng. Vài ngày nữa còn có cà chua chín. Đến lúc đó cũng cho các cậu một ít đi. Sao các cậu lại trồng của Việt Quất và tranh? Trước đây theo xu hướng, cà chua nguyên vẹn không biết chuyện gì đang xảy ra, tự mọc ra từ chậu hoa. Có thể là do chim mang đến. Tôi nghe nói chim mang hạt giống. Nhưng bất kể nó đến từ đâu, lúc này thực sự đã giúp chúng tôi rất nhiều. Tôi là Lâm Thiến, ở ký túc xá trên lầu của các bạn. Các cậu tên gì? Tên tôi là Tiểu Linh. Đây là bạn cùng phòng của tôi, Trung Gia và Tiết Minh Minh. Trong những ngày này cậu nhất định phải bảo vệ mình. Nếu không cậu sẽ không biết chuyện gì sẽ xảy ra. Lâm Thiến yên lặng gật đầu. Lúc đi đến cửa đột nhiên lại quay đầu lại. Nhưng các cậu là người tốt, không phải sao? Nếu không các cậu có thể bóp cổ tôi. Cậu ta trèo trở lại, để lại cho chúng tôi 4 khuôn mặt ngơ ngác. Chị em này kiếp trước không phải là thánh mẫu đấy chứ? Tiết Minh Minh nói một câu, rồi lại không nhịn được cười. Chúng tôi cũng nâng khóe miệng lên. 1 tháng của cuộc sống bị kìm nén, cuối cùng hôm nay thư giãn một chút. Chúng tôi cắt lát chanh, ngâm nước với mật ong cho Từ Mộng Hàm uống. Cuối cùng cậu ấy cũng không nôn nhiều như vậy nữa. 2 ngày sau, Lâm Thiến thật sự tặng 6 của cà chua. Mặc dù trông không đẹp lắm, nhưng nó có vị chua, ngọt và ngon.
Chúng tôi đã nếm thử một chút. Tất cả đều cho Từ Mộng Hàm, đồng thời cũng tặng lại một ít thức ăn cho Lâm Thiến và nói cho cậu ta biết phải sống như thế nào trong ngày tận thế. Ngày thứ 50. Cuối cùng cũng có người sống xuất hiện trong tầm mắt của chúng tôi. Đó là 4 chàng trai với 4 cái thùng trên tay, dáng người cao lớn. Họ có màu đỏ sẫm trên người. Cẩn thận đi giữa đám thây ma. Mà thây ma lại không có tấn công bọn họ. Tự hỏi làm thế nào họ làm điều đó. Từ Mộng Hàm ngạc nhiên hỏi. Tôi không thể nhìn thấy những gì trên người họ. Vì vậy, tôi mở điện thoại và phóng to bằng máy ảnh để xem. Thông qua máy ảnh, tôi thấy họ thở như máu. Chắc là họ dùng máu thịt thây ma che mùi của họ, thành công tránh được thây ma. Chúng tôi tiếp tục quan sát mấy cậu bé đó. Họ sẽ sớm đổ đầy nước vào thùng và trở về. 4 chàng trai kia hẳn là ngoại trừ dũng cảm, còn có sức lực rất mạnh. Tôi nghĩ họ có thể là vận động viên bộ môn thể thao nào đó. Ngày thứ 70. Thời tiết bắt đầu mát mẻ. Bụng của Từ Mộng Hàm đã bắt đầu hơi phình lên. Chúng tôi đã lên kế hoạch. Sau khi đứa trẻ được sinh ra, nếu đội cứu hộ chưa xuất hiện, chúng tôi sẽ tìm cách đến trường đại học nông nghiệp bên cạnh. Bên kia có căn cứ nông nghiệp và nhà kho, nên có hạt giống và phân bón. Chúng tôi có thể trồng trọt ở đó. Ngày thứ 80. 4 cậu bé đó lại xuất hiện. Lần này chúng có gậy và dao. Tìm kiếm nguồn cung cấp trong phòng trống xung quanh chúng tôi. Trước khi đi, tôi nghe họ nói, nhà chúng tôi có hơi nhiều thây ma. Nhưng nhiều thây ma thì sẽ có nhiều đồ dùng. Tôi không biết họ có biết không. Nhưng điều đó nhắc nhở chúng tôi phải cẩn thận. Cũng không biết bố mẹ bây giờ thế nào. Ngày thứ 112. Có mấy chiếc máy bay bay qua trường học. Là máy bay của quân đội. Điều này cho thấy đất nước chúng tôi vẫn còn đó. Mặc dù máy bay chỉ đi ngang qua, nhưng nó cũng cho chúng ta hy vọng. Đất nước vẫn còn đó, quân đội nhân dân vẫn còn đó. Có vẻ như đất nước không bỏ rơi chúng tôi. Ngày thứ 175. Đã từ từ bước vào mùa đông rồi. Nhưng chúng tôi quên mua quần áo dày. Cũng may trong ký túc xá có lò sưởi, ngay cả khi mặc quần áo mùa hè cũng không lạnh. Ngày thứ 200. Năm mới âm lịch. Tiết rơi trên bầu trời. Một màu trắng xóa. Xác sống ở trường ít hơn rất nhiều. Không biết đã đi đâu. Tôi nhìn ra hành lang. Xác sống cũng đã biến mất rồi. Đột nhiên bên ngoài có tiếng xe hơi. Tôi nghĩ là nên đi đến bên cửa sổ kiểm tra. Chỉ thấy một chiếc xe bọc thép từ từ đến. Ngay sau đó một số lượng lớn người có vũ trang xuất hiện. Có vẻ như nhà nước đã đến cứu chúng tôi. Tôi nghĩ là nên đi ra ban công và vẫy tay với bên ngoài. Quân đội cũng tìm thấy tôi. Ngay sau đó phòng ngủ vang lên tiếng gõ cửa. Tôi mở cửa. Một nhóm nhân viên mặc đồ bảo hộ. Họ nói với chúng tôi, cả thành phố bị cách ly. Bây giờ chúng tôi cũng sẽ bị kéo đến căn cứ để cách ly. Tôi nghĩ bố mẹ tôi cũng ở đó. Tôi quay lại nhìn bạn cùng phòng. Nước mắt vô thức chảy ra.